Bạn đã bao giờ cảm thấy càng lớn tuổi, thời gian như trôi qua ngày càng nhanh? Một năm của tuổi 10 dường như dài lê thê, nhưng khi bạn 30, 40 hay 50 tuổi, những năm tháng dường như chỉ như thoáng chốc. Mùa xuân vừa chớm, chớp mắt đã hè, thu, đông. Và rồi thêm một năm nữa đi qua như chưa từng tồn tại. Điều này không chỉ là cảm giác riêng của bạn. Hầu hết mọi người đều từng trải qua cảm giác ấy. Vì sao lại như vậy? Có phải thời gian thực sự trôi nhanh hơn khi ta già đi? Hay đây là một trò đánh lừa tinh vi của bộ não? Trước tiên, ta cần hiểu rõ, thời gian là thứ tồn tại một cách khách quan theo đồng hồ, mỗi giờ đều dài như nhau, mỗi ngày đều có 24 tiếng. Nhưng cách con người cảm nhận thời gian thì lại vô cùng chủ quan. 1 phút trong phòng chờ bác sĩ có thể dài như 1 giờ. Nhưng 1 giờ khi chơi trò chơi, xem phim yêu thích lại có thể trôi qua trong nháy mắt. Điều đó chứng minh rằng não bộ của chúng ta không đếm thời gian bằng đơn vị giây phút mà bằng trải nghiệm. Một trong những giả thuyết nổi bật nhất được đưa ra để lý giải hiện tượng này là hiệu ứng tỷ lệ Proportional Theory. Lý thuyết này nói rằng chúng ta cảm nhận thời gian trôi dựa trên tỷ lệ so với tổng số năm mà ta đã sống. Khi bạn 10 tuổi, 1 năm là 1/10 cuộc đời bạn chiếm tới 10%. Nhưng khi bạn 50 tuổi, 1 năm chỉ còn là 1/50 tức 2%. Càng lớn tuổi, mỗi năm mới trở nên nhỏ hơn, ít quan trọng hơn so với tổng thời gian bạn đã trải qua. Và não bộ nhận định rằng thời gian trôi nhanh hơn. Hiện tượng này đặc biệt rõ ràng ở tuổi trung niên, giai đoạn chúng ta cảm thấy cuộc đời chạy vèo qua. Khi còn nhỏ, mọi thứ đều là lần đầu tiên, lần đầu đi học, lần đầu biết bơi, lần đầu bị điểm kém. Bộ não phải xử lý hàng loạt dữ liệu mới mẻ. Và khi hồi tưởng lại, mỗi sự kiện như kéo dài hơn. Nhưng khi lớn lên, nhiều hành vi trở thành thói quen. Ngày đi làm, tối về nghỉ, những ngày giống nhau lặp đi lặp lại. Não bạn ít phải xử lý thông tin mới, và như vậy, ký ức về thời gian bị rút ngắn. Có lẽ bạn sẽ nhớ rõ một chuyến du lịch 3 ngày ở nơi xa hơn cả một tuần làm việc nhàm chán. Một yếu tố khác, khi chúng ta già đi, não bộ xử lý thông tin chậm hơn. Các tín hiệu thần kinh truyền tải với tốc độ thấp hơn, các hoạt động điện sinh học ít dày đặc hơn. Một số nhà khoa học cho rằng, vì não xử lý chậm nên nó cũng ghi lại ít dữ kiện hơn trong một khoảng thời gian, dẫn đến cảm giác thời gian ngắn lại. Nói cách khác, bạn sống ít hơn trong từng khoảnh khắc vì não bạn không ghi lại đủ dữ liệu để khiến khoảng thời gian ấy có vẻ dài. Những người sống trong thói quen đều đặn thường cảm thấy thời gian trôi nhanh hơn. Còn những ai hay thay đổi, thử thách bản thân, học hỏi điều mới lại có thể kéo dài cảm nhận thời gian. Ngoài ra, yếu tố cảm xúc cũng cực kỳ quan trọng. Những trạng thái như lo âu, chán nản có thể khiến thời gian trôi rất chậm hoặc rất nhanh tùy thuộc vào từng hoàn cảnh. Nếu bạn muốn cảm thấy thời gian trôi chậm lại, có một vài cách. Chủ động tạo trải nghiệm mới, học một kỹ năng mới, đi du lịch, thử một môn thể thao lạ. Sống chậm, ghi nhật ký, viết lại từng ngày giúp bạn nhớ kỹ hơn và tạo chiều sâu thời gian. Tạo dấu mốc, tổ chức kỷ niệm, sinh nhật, các sự kiện đánh dấu thời gian. Thực hành chánh niệm, mindfulness giúp ta nhận diện rõ hơn từng khoảnh khắc đang trôi qua. Cuối cùng, thời gian không hẳn trôi nhanh hơn, chỉ là ta đang sống nhanh hơn, vô thức hơn và quên đi những điều nhỏ bé. Khi bạn học cách sống chậm lại, trân trọng từng ngày, thời gian cũng sẽ giãn nở ra một chút. Và biết đâu, bạn sẽ cảm nhận được những điều tuyệt đẹp đang âm thầm xảy ra trong từng phút giây rất đỗi bình thường. Và đó là lý do vì sao khi ta lớn lên, cảm giác về thời gian cũng thay đổi. Không phải đồng hồ chạy nhanh hơn, mà chính cách ta sống và cách ta ghi nhớ từng khoảnh khắc khiến thời gian như rút ngắn lại. Có lẽ, thay vì lo sợ thời gian vụt qua, chúng ta nên học cách sống trọn từng giây phút. Vì mỗi ngày đều là một trang mới trong cuốn hồi ký mang tên cuộc đời bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên bấm like để ủng hộ kênh, bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn và đăng ký kênh Vì Sao để tiếp tục khám phá những câu hỏi kỳ thú quanh ta. Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video này. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình khám phá tiếp theo.